Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh của Điện Lạnh Mai Chi. Thì hôm nay mình có sửa chữa một cái điều hòa của hãng Fujitsu. Đây, điều khiển đây, Fujitsu. Máy này thì model đời 2009. Hiện tượng là máy không hoạt động cục nóng, cục nóng không chạy. Bật lên khoảng tầm sau vài phút thì cái trong mặt lạnh là đang chớp lỗi như này. Các bạn đếm lỗi. Các bạn thấy là đèn màu cam đang chớp lỗi. 1, 2, đèn cam chớp 2 lần các bạn nhé, đèn màu cam chớp lỗi 2 lần. Rồi, thế thì cái bệnh của cái dòng Fujitsu mà bị chớp lỗi 2 lần ấy, thì mình cũng đã chia sẻ có một vài cái video clip về cái dòng Fujitsu này trên kênh rồi, thì anh em có thể tham khảo thêm ở trên kênh. Thì hôm nay mình muốn chia sẻ cho anh em một cái ban bệnh này, một cái lỗi hư hỏng nữa thường xảy ra, mặc dù là ban bệnh thì giống nhau. Thì cái lỗi hai nháy của dòng Fujitsu là lỗi không mất tín hiệu giao tiếp. Thì ngoài cái hư hỏng mà thường xuyên gặp phải, đó là hư hỏng cái IC giao tiếp ở khối bo cục nóng, thì nó cũng hư hỏng một cái ban bệnh này. Thì cái lỗi thì giống nhau, tuy nhiên nó sẽ hư hỏng không phải IC giao tiếp mà nó hư hỏng ở một cái vấn đề khác. Thì dựa theo cái nguyên lý chung của tất cả các mạch điều khiển, thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn một cái vẫn cái ban bệnh lỗi hai nháy này, nhưng mà nó sẽ hư hỏng cái gì của dòng Fujitsu nó hay hư hỏng. Thì để mà không mất thời gian nữa thì mình sẽ chia sẻ những cái vấn đề mà hư hỏng. Tất nhiên cái bệnh này thì mình đã sửa chữa rất là nhiều rồi, thì mình sẽ chia sẻ cho anh em tham khảo là cái hư hỏng của nó nằm ở đâu. Chúng ta khi gặp phải chúng ta có thể tham khảo, anh em có thể tham khảo để kiểm tra cho nó nhanh hơn. Rồi, thì sau đây mình sẽ tắt máy đi và bật máy lại. Trước khi bật máy lại thì mình sẽ chia sẻ cho anh em là nguyên nhân lý do của ban bệnh này. Thế thì theo cái nguyên lý thì của tất cả các cái máy điều hòa ấy, thì cái lỗi giao tiếp này, việc đầu tiên chúng ta phải kiểm tra đó là gì? Xem nó đã có nguồn cấp ra chân 12 cho cái khối ngoài hay chưa. Tại vì cái dòng Fujitsu này thì cái bo mặt lạnh này nó sẽ điều khiển cấp nguồn cho cái ra chân 12 này, cho cái bo ngoài cục nóng hoạt động thông qua một cái giơ le cấp nguồn ở đây, giống như dòng Panasonic. Đấy, thế thì một cái lỗi ngoài cái việc chết IC giao tiếp ở khối bo cục nóng ra, thì thường cái dòng Fujitsu này nó hay gặp phải một lỗi, đó là gì? Không điều khiển cấp điện ra ở cái chân 12 này cho khối cục nóng được. Thì đấy là mình chia sẻ cái lý do hư hỏng của nó luôn. Thế thì lý do tại sao nó sẽ hư hỏng con giơ le này, hay là hư hỏng cái phần điều khiển từ cái bo điều khiển nằm ở đây. Đây, bo rất là nhỏ các bạn nhé. Hay là hư hỏng từ cái bo điều khiển ở đây, thì mình sẽ chia sẻ trực tiếp cho anh em cái hư hỏng của nó để anh em tham khảo nhanh hơn. Rồi, mình vừa làm vừa quay, chính vì thế mà đang làm trên thang, cho nên là mình cố gắng để quay chia sẻ cho anh em, cho nên anh em sẽ thông cảm một tí là mình nhiều khi quay nó không được đứng tại chỗ, không được đứng vững, tại vì thực ra mình đang trèo trên thang, nó rất là nguy hiểm. Mình cố gắng để quay để chia sẻ cho anh em thôi. Thì ở đây mình sẽ cắm quay đồng hồ ở chân 12 này. Rồi, mình đã cắm quay đồng hồ ở chân 12. Và sau đây mình sẽ tiến hành tắt máy đi và bật máy lại. Rồi, mình sẽ bật máy lại. Nó đang chớp đèn này, chúng ta phải tắt nguồn đi các bạn nhé. Thì để đang ở trên thang ấy, thì mình sẽ không xuống để mình tắt nguồn, thì mình sẽ rút cái jack cấp nguồn ở đây ra, xong rồi mình sẽ cắm lại. Tại vì nó đang bị nháy lỗi thì chúng ta sẽ không rồi mình chờ vài giây, ta sẽ cắm lại. Là nháy lỗi chúng ta sẽ không bật lại được luôn các bạn nhé. Rồi, mình sẽ bật lại máy. Đó. Rồi, cánh gió bắt đầu mở ra. Quạt và mọi thứ chạy bình thường các bạn nhé. Đây. Đó, các bạn thấy là cánh gió trong này quay bình thường này. Đó. Mọi thứ hoạt động bình thường.
Đây mình đang cắm đo điện ở chân 12 các bạn nhé. Chúng ta sẽ quan sát đồng hồ. Ta sẽ để thang 250V AC để xem là nó đã cấp điện được chưa. Thì cái bệnh này thực ra là mình cũng sửa chữa rất nhiều, mình đã điều tra và xử lý rồi. Thì ở đây nhân tiện gặp phải cái máy nó bị bệnh như này thì mình sẽ chia sẻ cho anh em. Thì cái lỗi của nó chính là không điều khiển cái cấp điện ở 220 ra ngoài, cho nên là sau khoảng thời gian nhất định thì nó sẽ không có nhận được tín hiệu giao tiếp và nó sẽ báo lỗi 2 nháy. Tương tự như là gì? Bị hỏng IC giao tiếp. Rồi hiện tại thì máy vẫn chưa báo lỗi và các bạn thấy là gì, đồng hồ vẫn chưa có điện áp. Rồi, như vậy là các bạn thấy là gì? Từ lúc máy bật chạy lên cho đến lúc báo lỗi là gì? Không hề cấp điện cho chân 12 đúng không ạ? Và đèn nháy lỗi. Đó, các bạn thấy là máy gì? Đèn nháy lỗi 2 nháy đúng không ạ? Rồi, thì sau đây mình sẽ tháo mạch điện ra và mình sẽ chia sẻ cho anh em việc trực tiếp ta sẽ khám cái gì và nó hư hỏng ở đâu. Rồi, đầu tiên thì mình rút cái rác này ra đã. Mình sẽ rút cái rác này ra. Rồi, mình sẽ rút cái rác này ra này. Mình sẽ rút tất cả các rác điện ra. Thế thì vừa làm một tay vừa quay rất là khó. Không có người quay trên cao này cho luôn, mình kiểm tra cho các bạn xem. Rồi, mạch điện nó thì mình đã tháo vào đây. Thế thì nguyên nhân hư hỏng là không cấp được điện 220 ở đây thì cũng có thể là hư hỏng chính con dơ le này. Thế con dơ le này thì hai cái chân cuộn hút của nó thì người ta sẽ đưa về một cái rắc cắm, có hai cái dây màu xám như thế này. Đấy, hai cái dây cắm màu xám như thế này. Đấy. Thế thì hai cái dây màu xám này là người ta sẽ cắm vào cái rắc hai chân ở đây. Cắm vào cái rắc hai chân ở vị trí này các bạn nhé. Đó. Hai cái chân đó thì thông với hai cái mối thiếc. Đấy, ra khó quá. Hai cái chân ở cái rác cắm này thì thông với hai cái mối thiếc ở phía dưới, các bạn nhìn có chữ D6 đấy, hai cái mối thiếc hai bên chân đấy, đó chính là hai cái điểm người ta dùng để đo kiểm tra. Việc đầu tiên để kiểm tra cái ban bệnh này thì chúng ta sẽ kiểm tra cho mình con dơ le này xem nó cuộn hút của nó còn điện trở hay không. Thì chúng ta sẽ dùng thang nhân 10. Rồi, mình sẽ chuẩn kim đi. Mình sẽ đo, đầu tiên chúng ta sẽ đo cho mình xem là cái điện trở của cái khó gớm nhỉ. Đó, các bạn thấy chưa? Điện trở của nó chúng ta đo thang nhân 10 thì nó sẽ rơi vào khoảng tầm đây, mình đo đây. Thang nhân 10 thì điện trở của nó có khoảng tầm gần lên 20, tức là khoảng tầm 180 ohm, tức là gần 200 ohm các bạn nhé. Như vậy chúng ta chỉ cần đo điện trở mà cái cuộn hút của cái con dơ le này mà nó vẫn còn điện trở cái rác cắm này, là như vậy là tạm thời là cái dơ le ok. Chúng ta sẽ kiểm tra đến phần trên khối điều khiển của nó. Đây, các bạn thấy là một chân ở trong cái rác cắm đó thông về chân thứ 11 của IC. Tức là cái chân này, một chân của nó là thông với chân thứ 11 của IC cộng đạo này, tức là chân sẽ điều khiển. Chân còn lại, cái chân còn lại của nó thì là gì? Chân còn lại của nó đây, nó sẽ đi qua con điện trở 330
330 mắc vào cái đường nguồn 12V cấp cho cái chuông báo, cái còi báo ở đây. Tức là gì? Trước khi đi vào cái chân jack cắm này thì cái điện 12V đó nó sẽ đi qua một con điện trở 330, tức là 33 ohm cấp vào cái chân này. Và cái bệnh này là nó rất hay bị hư hỏng cái con điện trở 330, tức là con 33 ohm cấp vào cái chân của dưa le này, cho nên là nó mất cái nguồn 12V cấp cho con dưa le và dẫn đến là gì? Không có nguồn nuôi cho con dưa le này, và nó không, khi mà mạch điện ra lệnh điều khiển cho IC cộng đảo thì con dưa le này không đóng, cho nên không cấp được điện vào sau khoảng thời gian nhất định thì là gì? Mạch điện sẽ không nhận được tín hiệu giao tiếp của bo cục nóng và nó sẽ báo lỗi. Rồi thì đấy là cái ban bệnh này, thì mình sẽ chia sẻ cho anh em là nó rất hay bị hư hỏng cái gì? Cái con IC 330 ở đây, trong cái trường hợp cái ban bệnh nháy hai lỗi như này, ngoài cái việc mà hư hỏng IC giao tiếp ra thì các bạn phải kiểm tra xem là đã có nguồn cấp ở chân 12 từ cái bo mạch lạnh này điều khiển ra chưa. Nếu trong trường hợp mà không có điện áp cấp 220V thì chúng ta phải kiểm tra đến cái vấn đề ở đây, và mình đã sửa chữa và mình gặp rất nhiều cái máy Fujitsu và nó bị hư hỏng là con điện trở cấp nguồn 12V vào cái jack cắm này, cho nên là con dưa le này bị mất nguồn và không điều khiển được. Thì sau đây mình sẽ tiến hành lấy con điện trở khác, mình sẽ thay thế vào đây và mình sẽ thử lại cho anh em xem. Rồi, sau khi thay thế linh kiện xong thì mình cấp điện trở lại cho máy, thì các bạn thấy là cái đèn led ở trên cái dòng Fujitsu nó cứ đạo đi đạo lại như này, như đèn cảnh sát giao thông ấy. Rồi nó chờ chúng ta sẽ bật điều khiển. Thế thì hiện tại thì mình đã cắm cái đồng hồ đo điện, mình đã cắm sẵn cái đồng hồ đo điện ở chân 12 như này rồi. Đây, chân 12 như này. Mình sẽ bật máy cho các bạn xem là nó có sự thay đổi gì không. Rồi đó, mình bật máy lên rồi. Và các bạn sẽ theo dõi quan sát cho mình xem là máy nó cấp điện được ra chân 12 không. Hiện tại là máy đang chạy các bạn nhé. Đấy, dưa le đóng tạch cái rồi. Rồi, nghe tiếng dưa le đóng tạch và thấy các bạn thấy là cái đồng hồ đã lên thì đã cấp được điện 100V cho cái bo mặt lạnh rồi. Rồi thì mình sẽ nhân tiện đây, mình sẽ đo luôn giao tiếp cho các bạn. Để đo giao tiếp thì chúng ta sẽ đo cho mình ở chân 23. Ra nhấc quay đồng hồ chân 1 sang chân 3 thôi. Đo AC các bạn nhé. Đây. Khó lắm nhỉ. Rồi, đấy, để đo thì các bạn chỉ cần nhấc cho mình sang một cái que từ chân 1 sang chân 3 là xong, và chúng ta sẽ hạ thang 50V thì chúng ta quan sát. Đó, tín hiệu giao tiếp của Fujitsu đấy, các bạn nhìn quan sát tham khảo thêm. Đấy, quạt tăng tốc gió mạnh chưa? Khi quạt tăng tốc gió mạnh vù vù như này là bên ngoài cục nóng đã chạy. Thường thì cục nóng chạy thì bắt đầu nó gì? Fujitsu mà cái dòng Fujitsu thiết kế là khi mà cục nóng chạy ấy, thì cái quạt mặt lạnh lập tức là gì? Tăng tốc. Đấy, sờ ống lạnh rồi. Các bạn sờ ống này, ống bắt đầu là gì? Bám tuyết này. Đấy, lạnh bám phấn luôn này. Đây, ống này lạnh chưa? Lạnh chưa? Đấy, các bạn thấy à? Các bạn thấy cái ống về nó bám cái ống của cái hoa sen chia ga này, nó bám tuyết luôn. Úi. Đó, các bạn thấy chưa? Ống này bám tuyết trắng.
Rồi, đây là tín hiệu giao tiếp của Fujitsu các bạn nhé. Rồi, như vậy là mình đã chia sẻ cho các bạn một cái ban bệnh cũng rất hay gặp phải dòng Fujitsu, một cái lỗi hai nháy. Tuy nhiên là trong mỗi trường hợp khác nhau thì nó sẽ hư hỏng các linh kiện khác nhau. Chính vì thế mà chúng ta khi sửa chữa chúng ta phải nắm được nguyên lý cũng như là trình tự kiểm tra bài bản. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cho anh em những cái mà hư hỏng hay gặp của dòng Fujitsu cho tất cả các bạn ta tham khảo khi gặp phải. Và sau đây thì cái máy đã chạy được ok rồi thì mình cũng sẽ xin kết thúc cái video chia sẻ tại đây. Và xin chúc tất cả anh em chúng ta ngày càng sửa chữa thành công hơn nữa. Và xin cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi cái video clip này của mình. Và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video chia sẻ tiếp theo của mình. Thân ái chào các bạn nhé.